U là trời, sao mà quán bán cần á, thì không ghi là bán cần đi mà còn gọi ghi là bán cà phê để làm gì không biết nữa chứ. Nếu mà bạn có lỡ quên túi xách ở trên xe bus á, thì yên tâm là mọi thứ cũng sẽ còn nguyên vẹn cho đến lúc nhận lại. Tuy nhiên, cho dù rằng bạn có khóa cái xe vào gốc cây thì bọn trộm nó cũng sẽ chặt cái cây đó hoặc là nó sẽ tháo rời cái chiếc xe đó ra để trộm mất đó nha. Ở Hà Lan nhưng không hề có sữa cô gái Hà Lan, cũng hoàn toàn không hề có ông già Noel Santa Claus nữa, và còn rất là nhiều điều thú vị khác về đất nước cối xay gió này mà có thể bạn chưa biết. Hôm nay hãy cùng Jen khám phá nha! Mọi người có biết cà rốt màu cam mà mình ăn hiện nay là có nguồn gốc từ Hà Lan đấy nha. Thì từ thế kỷ thứ 15 trở về trước, cà rốt chỉ có các màu tím, trắng, đen vân vân mà thôi. Thì vào thế kỷ thứ 16, William Alexander, hoàng tử của xứ Orange, xứ sở màu cam, đã lãnh đạo cuộc đấu tranh chống Tây Ban Nha giúp Hà Lan giành độc lập. Ông cũng là người đã lập nên chế độ quân chủ đầu tiên ở Hà Lan và được xem là cha đẻ của tổ quốc đó nha. Thì người dân Hà Lan rất là kính trọng vị vua William này và thậm chí là đã lai tạo cà rốt thành màu cam để thể hiện lòng yêu mến ông. Và do Hà Lan là một quốc gia xuất khẩu nông nghiệp hàng đầu thế giới, cộng thêm việc cà rốt màu cam rất là giàu vitamin, nên giống cà rốt này đã dần dần phổ biến và gần như thay thế các loại cà rốt màu sắc khác. Thỉnh thoảng là khi đi siêu thị thì Jen cũng có thấy cà rốt màu trắng, tím, đen, vân vân. Nhìn rất là lạ luôn, nhưng mà giá thì cũng rất là đắt, gấp 2 đến 3 lần so với cà rốt màu cam nha. Nói chung là để bữa nào Jen mua về ăn thử rồi review với mọi người xem có sự khác biệt gì hay không nha. Còn gia đình hoàng gia Hà Lan hiện tại là đời con cháu kế thừa của vị vua William này, nên cái truyền thống yêu màu cam cũng được gìn giữ cho đến ngày hôm nay. Thì đó cũng là lý do tại sao màu cam dù không có trên quốc kỳ nhưng mà lại là quốc sắc của nước này. Cũng lý giải tại sao đội tuyển bóng đá quốc gia Hà Lan lại có biệt danh là cơn lốc màu da cam nha. Mà không chỉ đội bóng không đâu, mấy ngày mà Jen đi cổ vũ World Cup thì thấy ai cũng mặc đồ màu cam để ủng hộ đội tuyển nước nhà cả. Đặc biệt là vào ngày sinh nhật của vua 27 tháng 4 hàng năm thì người dân Hà Lan sẽ mặc những bộ đồ quần áo màu cam rất là sặc sỡ và ăn mừng lễ hội bằng những bữa tiệc xuyên ngày đêm và diễu hành trên phố rất là vui nhộn luôn. Nên nếu ai mà có ý định đến Hà Lan vào cái dịp này thì nhớ thủ sẵn một vài món đồ màu cam để hòa vào dòng người ở đây nha. Thì có một sự thật nữa về đất nước Hà Lan mà Jen không biết có được coi là thú vị hay không. Thì ở Hà Lan cần sa và mại dâm là được hợp pháp hóa nha. Nói chung là ở mỗi quốc gia thì sẽ có những luật lệ khác nhau nên mọi người cứ đón nhận thông tin một cách cởi mở, vui là chính thôi. Thì bộ luật này là đã có từ rất là lâu rồi, bởi vì người Hà Lan quan niệm rằng việc giáo dục tốt và cho công dân được quyền tự lựa chọn và tự chịu trách nhiệm cho bản thân mình thì quan trọng hơn là việc ra một bộ luật hà khắc. Mà chính bản thân người dân Hà Lan mặc dù là không bị cấm nhưng mà cũng không mấy ai mặn mà gì mấy chuyện này cả. Tính ra thì nó lại là điểm để thu hút khách du lịch là chính. Ngoài ra, luật lệ thì rất là tự do và phóng khoáng, nhưng mà công tác quản lý thì lại rất là chặt chẽ nha. Bằng chứng là người dân Hà Lan đã làm rất là tốt trong việc này và đất nước này thậm chí còn lọt top 16 quốc gia an toàn nhất thế giới nữa. An toàn thì chỉ có công nhận, nhưng mà bản thân Jen đã gặp không ít cái tình huống dở khóc dở cười về cái luật lệ này luôn. Thì lúc mà Jen vừa mới qua Hà Lan du học, cô có hỏi Jen rằng là thường làm gì trong thời gian rảnh rỗi. Đây cũng là một kiểu small talk rất là phổ biến ở nước ngoài luôn. Mọi chuyện đáng lý là cũng không có gì nếu như mà Jen không bưng nguyên cái bài văn mẫu vào để lấy le với cô rằng: thưa cô, trong thời gian rảnh rỗi thì em sẽ đi coffee shop với bạn bè để trao đổi học thuật và làm quen gặp gỡ với các bạn mới. Điều này cũng giúp cho em tránh khỏi được những cú sốc văn hóa khi đến Hà Lan du học và cũng như tự tin hơn khi đi du lịch ở những nước khác. Nói chung thì câu trả lời này nó có hơi máy móc một chút, nhưng mà đáng lý thì nó cũng sẽ rất là hoàn hảo nếu như mà Jen không dùng từ sai. Cái từ coffee shop dùng trong trường hợp này nó cũng chưa có chính xác lắm, nhưng mà nó lại càng sai trái hơn khi mà dùng ở Hà Lan. Bởi vì ở Hà Lan quán cà phê được gọi là cà phê nha, còn coffee shop là mấy chỗ bán cần đó. Xong rồi khi mà cô hỏi lại là một tuần đi mấy lần luôn hả, thì lúc đó là Jen không có biết được là mình dùng từ sai, nên vẫn vô tư nói với cô rằng là dạ em luôn sắp xếp thời gian để đi nhiều nhất có thể. Xong rồi cô chỉ gượng cười rồi đi qua bạn khác. Tính ra là đến mấy năm sau Jen mới biết được là mình dùng từ sai. U là trời, sao mà quán bán cần thì không ghi là bán cần đi mà còn gọi ghi là bán cà phê để làm gì không biết nữa chứ.
Một lần khác nữa là khi Jen đang tám với mấy đứa bạn mà ở nhà hàng. Nói chung là cũng là sinh viên quốc tế rồi cũng trạc tuổi nhau nên cũng tám đủ thứ chuyện trên trời dưới đất cả. Thì có một đứa mới hỏi Jen rằng là: Ê Jen, mày có dùng nấm bao giờ chưa? Cái Jen mới nghĩ là ủa sao nó hỏi mình câu nghe nó buồn cười dữ vậy, nhưng mà vẫn trả lời là dĩ nhiên là có rồi. Cái nó mới nói ghê nha, thế mày thấy làm sao? Cái Jen bảo thì nấm đùi gà hay nấm kim chi thì ta còn thích, chứ mấy nấm khác là ta không có thích nha. Cái nguyên một nhà hàng nó phá lên cười bởi vì cái sự ngây ngô của Jen, bởi vì thực chất là tụi nó đang nói đến cái nấm ma thuật này cơ. Thì đây cũng là một loại chất kích thích mà được hợp pháp hóa ở một số địa phương của Hà Lan nha. Nói chung là tôi khổ quá mà, nhưng mà những cái cuộc trò chuyện kiểu như thế này á thì cũng rất là phổ biến ở Hà Lan luôn. Và mọi người cũng nói chuyện công khai chứ không phải giấu giếm gì cả, mà cũng vui là chính thôi. Mà cũng không ai đánh giá ai về việc sử dụng mấy cái chất này cả. Ai thích thì dùng, không thì thôi, miễn sao là trong khuôn khổ của pháp luật là được. Tuy nhiên, không xét cái chuyện dùng hay không dùng nha, thì Trinh khuyên rằng là ai mà đến Hà Lan á, thì cũng cập nhật luật và một số các thuật ngữ đặc biệt này để mà mình không có bị bỡ ngỡ và rơi vào những cái trường hợp mà dở khóc dở cười như trên nha. Nói về phố đèn đỏ thì có một số người thậm chí còn ví rằng là đến Amsterdam á, mà không ghé phố đèn đỏ thì chẳng khác nào đến Pháp mà bỏ qua tháp Eiffel vậy. Nhưng mà đến phố đèn đỏ thì không có nghĩa là phải làm cái chuyện kia đâu nha. Bởi vì ở đây thì cũng thường xuyên có một số các hoạt động giải trí và cũng có những cái show diễn nữa. Ngoài ra thì buổi tối ở đây lên đèn cũng rất là đẹp luôn. Nói chung là đến phố đèn đỏ mặc dù không làm gì cả thì cũng đã là một trải nghiệm thú vị, đặc biệt và độc nhất ở Hà Lan rồi. Mọi người nghĩ sao nè? Khoan đi đâu vội, ngồi đó, cái việc này cũng rất là lạ luôn nè. Thì mọi người có biết ở Hà Lan thì không có ông già Noel Santa Claus hay không? Nhiều người nghe vậy thì bảo không có ông già Noel á, thì Giáng sinh còn gì vui nữa. Nhưng mà không hề nha. Bởi vì không có ông già Noel Santa Claus, nhưng mà ở Hà Lan có ông Sinterklaas. Thì ngoại hình của ông Sinterklaas á, là có phần giống với Santa Claus, là một ông lão hiền từ, có râu tóc dài bạc trắng, đầu đội mũ và khoác áo choàng đỏ. Dù là có rất là nhiều nét tương đồng, nhưng mà người Hà Lan nhất quyết không coi ông là ông già Noel. Và dĩ nhiên, đây là Hà Lan, nên cách xuất hiện của ông Sinterklaas rất là đặc biệt luôn. Thì vào khoảng tuần thứ 2 của tháng 11, ông Sinterklaas sẽ đi thuyền từ Tây Ban Nha sang Hà Lan. Xong sẽ đi qua các kênh đào đến các thành phố khác nhau để chuẩn bị quà cho các em nhỏ. Vào ngày ông đến, người dân Hà Lan, đặc biệt là mấy em nhỏ, sẽ đổ xô ra đường đón chào ông rất là nồng nhiệt luôn. Và đặc biệt là người dân Hà Lan chỉ trang trí Giáng sinh sau khi ông Sinterklaas đã đến là địa phương mình nha. Tương truyền là vào ngày 6 tháng 12 là ngày sinh nhật của Sinterklaas, nên ngày 5 tháng 12 ông Sinterklaas sẽ cưỡi ngựa trắng cùng với các Pete đi trao quà và kẹo cho các em nhỏ. Thường là kẹo sô-cô-la có chữ cái đầu tên của các em bé. Đây cũng là ngày trao quà chính thức ở Hà Lan luôn, chứ không phải là vào đêm Giáng sinh như mấy nước khác. Nói chung là theo Jen thấy thì nguyên cái mùa Giáng sinh ở Hà Lan vui nhất là vào 2 ngày. Ngày đầu tiên đó là khi ông Sinterklaas đến, và ngày thứ hai đó là vào ngày 5 tháng 12 khi ông Sinterklaas đi trao quà và trao kẹo cho các em bé. Còn vào ngày Giáng sinh chính thức của Hà Lan là vào 25 và 26 tháng 12 thì ở ngoài đường vắng tanh không có ai đi ra đường cả. Bởi vì đây cũng là một dịp nghỉ lễ dài nên rất là nhiều người lựa chọn đi du lịch với gia đình, còn không thì sẽ ở nhà tụ tập ăn uống với gia đình và bạn bè. Nếu ai mà đến Hà Lan du lịch thì né cái dịp này ra nha. Ai mà có cái suy nghĩ là đến Hà Lan là sẽ được uống sữa cô gái Hà Lan một cách chính hiệu thì thôi quên đi. Bởi vì thực chất đây là một thương hiệu được sinh ra ở Malaysia mà. Trước đây thì có một công ty Hà Lan có tên là Friesland Food, nay đã đổi tên thành Friesland Campina. Khi vào Malaysia thì đã lập nên một cơ sở sản xuất có tên là Pacific Milk Industry. Sau này thì công ty ở Malaysia này mới đổi tên thành Dutch Lady và có tên tiếng Việt là cô gái Hà Lan. Và thương hiệu này thì chỉ phục vụ cho thị trường châu Á như là Malaysia, Hồng Kông, Singapore, Thái Lan và Việt Nam mà thôi. Jen cũng có đi hỏi mọi người xung quanh thì không có ai biết đến cái thương hiệu này cả. Thậm chí là có nhiều người còn giật nảy mình lên nữa, bởi vì cái tên đối với họ có hơi nhạy cảm một chút. May ra ở đây thì vào siêu thị châu Á thì sẽ có nha, nhưng mà rất là đắt luôn, bởi vì phải nhập khẩu từ châu Á mà. Còn đây là sữa của công ty mẹ cô gái Hà Lan Friesland Campina nha.
để Jen uống thử xem là có sự khác biệt gì hay không. Nói chung thì cũng là sữa thôi, đâu cũng như nhau. Tính ra thì công ty này có cái chiến lược rất là đúng đắn và hay nha, bởi vì các thương hiệu khác nhau thì sẽ phục vụ cho các thị trường khác nhau mà không cần phải cạnh tranh thị phần. Rất là hay luôn nha. Ít ai biết rằng là trước năm 1970 thì ở Hà Lan được coi là một cường quốc về xe hơi luôn. Nhưng mà điều này đã gây nên khói bụi rồi ô nhiễm, gây ảnh hưởng rất là trầm trọng đối với môi trường. Nên chính phủ của nước này đã có một cái chiến dịch rất là quan trọng, đó là vận động tất cả mọi người chuyển sang sử dụng xe đạp. Và như mọi người đã thấy thì chiến dịch này thực sự là rất là thành công luôn. Thì hiện nay đất nước Hà Lan có khoảng 18 triệu dân, nhưng mà có đến tận 23 triệu chiếc xe đạp động cơ. Tính ra thì mỗi người sẽ có ít nhất một chiếc xe đạp, còn những ai mà cuồng thì cứ mỗi loại xe đạp là sẽ có một cái cơ. Kể cả mấy em bé nhỏ nhỏ mới bắt đầu biết đi đã có một chiếc xe đạp dành riêng cho mình rồi. Và người quốc tế khi đến Hà Lan du học hoặc làm việc thì chắc chắn điều đầu tiên là sẽ đi mua một chiếc xe đạp, đúng không? Nên nói chung là cái nhu cầu xe đạp ở Hà Lan rất là cao luôn. Nhưng mà cái gì mà nhiều quá thì cũng sẽ nảy sinh những sự phức tạp. Thì cái việc mà xe đạp bị trộm cắp là một thực trạng rất là nhức nhối ở Hà Lan, đặc biệt là ở những thành phố lớn có nhiều dân nhập cư nha. Nếu mà bạn có lỡ quên túi xách ở trên xe bus thì yên tâm là mọi thứ cũng sẽ còn nguyên vẹn cho đến lúc nhận lại. Tuy nhiên, cho dù rằng bạn có khóa cái xe vào gốc cây thì bọn trộm nó cũng sẽ chặt cái cây đó, hoặc là nó sẽ tháo rời cái chiếc xe đó ra để trộm mất đó nha. Nói chung khi qua Hà Lan thì mình mua xe đạp cũ thôi để tránh bị để ý nha. Và khi mua xe đạp thì cũng nên hỏi về nguồn gốc thật rõ ràng, bởi vì kể cả cái người trộm và cái người mua cái xe đạp đó cũng sẽ bị phạt rất là cao luôn, và còn bị ghi vào trong hồ sơ cá nhân nữa. Cái ghi trong hồ sơ cá nhân này nó rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tương lai xin việc, xin visa hoặc là xin nhập tịch sau này nha. Mà không chỉ áp dụng ở Hà Lan không thôi đâu, mà còn áp dụng cho toàn cái khối châu Âu nữa, bởi vì họ có cái hệ thống link với nhau mà. Thì mỗi khi mà mua xe đạp thì mọi người kiểm tra cái số sườn xe và đối chiếu với cái website của chính phủ để xem là xe đó có nằm trong cái danh sách bị trộm hay không nha. Còn có một cái nguyên nhân nữa mà Jen thấy cũng rất là phổ biến luôn, đó là xe đạp bị mất do bị rơi xuống kênh đào. Nhiều người thắc mắc là làm sao mà xe đạp có thể bị rơi xuống kênh đào, đúng không? Thì nguyên nhân đầu tiên đó là nhiều người rất là thích để xe đạp ở kế bên kênh đào giống như thế này nè. Xong rồi gió thổi hoặc là ai đó đụng trúng mà không khóa xe cẩn thận thì nó sẽ rơi xuống kênh đào liền. Xong rồi nguyên nhân thứ hai, đó là nhiều người họ không có muốn mang cái xe cũ hoặc là đã hư rồi mang ra cái bãi rác chuyên dụng, mà lẳng lặng đẩy nó xuống kênh đào nha. Nguyên nhân thứ ba mà Jen thấy rất là buồn cười luôn, đó là nhiều người nhậu xỉn rồi thì sẽ mất lái, xong rồi lái xe thẳng xuống kênh đào luôn. Bởi vì ở Hà Lan thì dọc các cái kênh đào là không có cái rào chắn nha, chỉ trên các cái cầu thì mới có cái rào chắn thôi. Vì vậy mà không chỉ xe đạp đâu, mà còn kể cả xe hơi cũng có thể bị lọt xuống kênh đào nữa. Ở Hà Lan có hẳn một cái nghề, đó là nghề trục vớt xe đạp. Một công ty chuyên trục vớt xe đạp ở Hà Lan nói rằng một năm chỉ riêng ở Amsterdam thôi mà họ đã có thể trục vớt được từ 15 đến 20 ngàn chiếc xe đạp động cơ. Nói chung là một con số nhiều không thể tả được luôn á. Và những cái chiếc xe đạp này khi mà trục vớt lên rồi thì nó đã bị hư hỏng nghiêm trọng, chỉ có thể đem đi bán phế liệu để người ta tái chế nó lại thành những cái vật dụng khác. Cũng có nhiều người rất là rảnh rảnh vui vui thì sẽ đi ra đó để câu xe đạp giống như là câu cá vậy. Nói chung đây là một cái hoạt động thú vị mà bạn chỉ có thể thấy ở Hà Lan thôi nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Jen hy vọng là đã mang đến những thông tin thú vị và bổ ích cùng nguồn năng lượng tích cực đến với mọi người. Mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha. Còn bây giờ thì chào tạm biệt.